Nhà mình trồng rất là nhiều hoa cho nên là thỉnh thoảng mình cũng có thấy ong làm tổ. Mà bình thường á, tụi nó làm tổ ở trên mấy cái cây cao cao không hà, như là cây bông giấy rồi cây hoa huỳnh như vậy nè. Mà hôm nay trong lúc tưới cây mình phát hiện ra một cái tổ ong nhỏ xíu dễ thương lắm mọi người ơi, trên cái cây hoa sứ lùng tịch hà. Trời ơi, lần đầu tiên mình thấy ong ở vị trí gần đến như vậy luôn á. Không biết cái tổ này làm lâu chưa, rồi chừng nào có mật ong để ăn, và không biết mật hoa sứ thì sẽ như thế nào ha.